Xin chào các bạn, mình là Phạm Hoàng Phú. Mình là một người con sinh ra và lớn lên tại đảo Phú Quý. Hiện nay cái công việc của mình là vừa là giáo viên và mình vừa là quản lý khách sạn Hoàng Phú. Ê, mình 5.000 ạ. Ăn mà trong chợ có cảm giác là các bạn. Giờ gì đi không? Và đây là phong cảnh hai bên đường từ thành phố Phan Thiết mình đi ra cảng Phan Thiết. Và nếu như bạn lưu trú tại trung tâm thành phố Phan Thiết thì ra đây cũng rất là gần, bởi vì cảng Phan Thiết là một gọi là một phần của thành phố Phan Thiết. Nếu như từ khách sạn của mình đi thì khoảng 5 cây số rồi các bạn, cho nên mình khuyên các bạn nên lưu trú tại thành phố Phan Thiết cho thuận lợi nhé. Mình vừa mới mua vé xong và vé đi tàu Super Đông. Có hai loại tàu Super Đông đi Phú Quý. Chúng ta có Super Đông 1 và Super Đông 2. Nếu Super Đông 1 chạy thì Super Đông 2 sẽ quay đầu từ ngoài kia về. Đây chính là cái nơi mà chúng ta có thể mua vé. Và đây là khu nhà chờ chúng ta thấy. Để chúng ta sẽ đi thẳng một mạch ra phía cảng thì chúng ta sẽ được tàu lên. Giờ lên tàu là 8 giờ, nhưng mà chúng ta sẽ lên tàu lúc chính xác là chúng ta phải lên tàu lúc 7 giờ 40 chứ không phải 8 giờ theo cái vé này đâu nhé. Chúng ta cố gắng để lên trước. Để đó thì để mà các bạn có thể khám phá được ở đây như thế nào thì chúng ta sẽ cùng đi ra phía cảng để xem thử là ở phía cảng này sẽ có những gì và nó như thế nào. Chúng ta sẽ khám phá trước khi chúng ta lên tàu, bởi vì mình còn những 10 phút nữa. Và có một điều đặc biệt là sáng nay khi mà mình đi đến nơi này thì cô bé học trò ngày hôm qua cô đã dẫn mình đi ăn hầu hết tất cả các đặc sản ở Phan Thiết này. Ngày hôm nay thì cũng mong muốn được cà phê cùng với thầy, nhưng mà lại đi làm. Sau đó thì lại chờ để mà đi mua cà phê cho thầy hồi sáng trước khi thầy lên tàu Super Đông đi Phú Quý. Bên trong này các bạn thấy nó là có một cái quán cà phê dành cho du khách ở đây. Quán cà phê dành cho du khách ở đây cũng khá là đông khi người ta lên tàu Super Đông. Còn đây chính là tàu Super Đông Phú Quý của chúng ta thấy. Ok, các bạn không biết là mình sẽ ngồi ghế số mấy nữa. Rồi thì xem là ghế của mình là 17522. Xin lỗi, cái số mật mã của cái vé, còn cái số ghế của mình là 14C. Và cái tàu khá là mới với những cái biểu tượng của Super Đông với cánh chim Hải Âu và sóng biển. Hello, và mình đã thì ngày hôm qua thì đi tại Đăng Phan Dũng Việt chân khá là mệt và rất là mỏi, và cũng là đi đâu khá là nhiều, lã chân rồi rất là đủ các kiểu. Và ngày hôm nay mình quyết định đi Phú Quý và sẽ chờ những điều tốt đẹp nhất đến Phú Quý, và có một ly cà phê rất là đặc biệt từ một cô học trò nhỏ. Đây là một trong những điều khá là vui và dễ thương của học trò, để tới đâu cũng có. Chúng ta vừa đến nơi, vừa đến đảo Phú Quý. Và giờ đây vừa mới xuống tàu. Giờ lúc này thì là 10 giờ 20, có nghĩa là chúng ta đi khoảng 2 tiếng 20 phút và chúng ta đã đến với đảo Phú Quý. Chúng ta đang thấy là chúng ta đang gần cái con tàu bên này, vừa mới xuống con tàu Phú Quý. Chúng ta đến đảo Phú Quý rồi. Thật ra là đi rất là nhiều lần tàu và du lịch, và lần này cũng khá là mệt. Có lẽ là vì này chạy cũng hoặc là cũng có thể là do thời tiết ngày hôm nay, nhưng mà bây giờ thì trời đã nóng trở lại, khi mọi người rất là
xem quang cảnh xung quanh của cái đảo đảo Phú Quý nhé. Đây các bạn có thể nhìn xem quanh một xíu. Đây chúng ta thấy. Và bây giờ để chúng ta sẽ thấy vào cái bên trong kia thử xem là sẽ như thế nào nhé. Anh Tân hả? Tân á. Anh Tân. Dạ, anh Tân có nói là cái khách sạn của mấy anh chị, nhưng mà bởi vì sợ là em ở cùng thì là phiền mấy anh chị nữa, cho nên cũng không dám hỏi. Thôi cái rồi định đi tìm sau đó anh chị gọi nữa. Ồ, quá dễ thương. Chúng ta đang trên đường đến khách sạn. Và đây là bờ kè trước khi ra phải biển, nhưng mà ghi một số câu không có đẹp mấy. Chúng ta đang có mặt tại khách sạn Hoàng Phú. Và nếu như các bạn chú ý một xíu thì ở trên đây mình sẽ thấy cái khách sạn khá là lớn, đúng không? Đây là khách sạn mình đến và lưu trú tại Phú Quý. Và đây là một khách sạn mà duy nhất có view biển cho đến giờ này. Không biết trong tương lai thì sẽ như thế nào, nhưng hiện tại thì là như vậy. Vậy thì anh sinh ra và lớn lên ở đây thì không biết là từ khi xưa cho đến giờ này thì là Phú Quý của mình đã thay đổi như thế nào anh? Anh có thể trao đổi với em như thế này. Anh chỉ xin lấy một cái mốc là khoảng 20 năm trở lại đây. 20 năm khoảng từ năm 2000. Dạ. Trước năm 2000 thì phải nói rằng là Phú Quý nó hoàn toàn khác so với 20 năm sau. Cái khác biệt lớn nhất đó, thứ nhất là về cái vấn đề cơ sở vật chất. Thì cái cơ sở vật chất của Phú Quý hôm nay thì có lẽ nếu như chỉ trong vòng khoảng 3 năm thôi, nếu mà bạn không ra Phú Quý thì có lẽ bạn sẽ thấy rằng là cái sự thay đổi rất là chóng mặt, rất là nhiều cái cơ sở hạ tầng. Và cái mục đích của cơ sở hạ tầng đó là để phục vụ cho cái nhu cầu khách du lịch từ mọi miền đất nước. Cái thứ hai là cái thay đổi về cái nhận thức của người dân Phú Quý. Trước đây khi mà cái con đường giao thông nó bị hạn chế thì người ta ít có cái cơ hội để tiếp cận với những cái sự tiến bộ bên ngoài. Và bây giờ thì đối với thế hệ trẻ cũng như là cái trào lưu từ bên ngoài du nhập vào thì nó làm cho cái con người Phú Quý người ta thay đổi tích cực hơn. Vậy là thay đổi hai cái rất là lớn, đó là cơ sở hạ tầng vật chất kỹ thuật cùng với thay đổi về tư duy nhận thức của người dân. Thế thì người dân ở trên đảo này thì thông thường thì cái hoạt động kinh tế hay là những cái nghề nào mà người ta thường hay làm, và lý do vì sao như vậy? Thì cái nghề chính của cái người dân Phú Quý từ xưa đến nay đó chính là kinh tế ngư nghiệp, đánh bắt hải sản. Đúng rồi, giống như phía sau của anh em. Bởi vì trời Phú như các em biết rồi thì ở đảo nó có một cái đặc điểm, đấy chính là bốn bề là biển. Và cái người dân từ xưa tới giờ thì người ta sống bằng cái kinh tế đánh bắt hải sản là chính. Bên cạnh đó thì mình có cái nghề nào nữa không anh? Những cái nghề như là trồng rau hay là trồng trọt ở trên đảo, hoặc là những nghề thủ công mỹ nghiệp nào đó khác có không anh? Nghề chính là cái nghề ngư nghiệp hồi nãy anh em vừa trao đổi, đó là nghề của những anh em thanh niên của anh em mình. Còn đối với các chị em phụ nữ thì người ta trước đây người ta có thể là mình gọi là làm rẫy. Người đến mùa thì người ta có thể trồng một số cái cây lương thực vật, cây thực phẩm, chẳng hạn như là trồng một số như là xoài, trồng ngô, trồng đậu vân vân. Người ta kết hợp cái đó là những cái nghề phụ thôi để cho các bạn, cho các chị em phụ nữ thôi. Và chúng ta sau khi mà check-in xong thì đi ăn, nhưng mà đi ăn thì tìm quán khá là khó, và cuối cùng là chạy quanh cái khu này, và cuối cùng là lựa chọn một cái cũng tìm đến một cái quán để ăn, đó là cái quán ông già. Thì phía sau các bạn thấy, đầu tiên chúng ta sẽ coi cái đường chúng ta đi vào nha. Đây, lối đi vào cũng khá là nhỏ, thì cũng không có các bạn để cho nên sau đó thì hỏi thì mới biết là đây chính là cái quán. Đây các bạn nhìn cái không gian nó như thế này nhé. Và dưới đây thì có cái bờ kênh như thế này, tưởng như là không phải là cái nhà, cái quán, nhưng mà thực sự là có cái quán. Mình có quay cái thực đơn để các bạn có thể biết rằng là ở đó nó như thế nào. Bây giờ các bạn có thể thưởng thức, nhưng nhớ nhìn không gian này thì nó vẫn là cái quán nhé, và mình dạng đi vào. Nếu như xem kỹ cái review, đó là quán ông già, được chưa? Và còn có một số quán ăn khác thì sẽ được giới thiệu với các bạn sau.
Ok, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với Mr. King Official. Và bây giờ thì mình đang đi tắm biển, đi ra vịnh Triều Dương và qua bên kia là bãi nhỏ. Chúng ta sẽ đến để tham quan cái nơi này như thế nào nhé. Nếu như các bạn rời khỏi cầu cảng của đảo Phú Quý thì chúng ta sẽ để qua phía bên tay phải khoảng độ hơn 100 mét nha, thì sẽ đến với vịnh Triều Dương. Và ở bãi này nó như thế này đây, phía sau mình đó là một cái phần bãi biển của nó. Và ở đây thì có cậu bé, cậu đang đào cái còng, nhưng mà không biết là có hay không, chúng ta sẽ xem nhé. Cậu đào rất là sâu nhưng mà không biết là như thế nào. Và xin lỗi các bạn vì đi tắm biển cho nên mặc đồ hơi sexy một xíu nhé. Ok, đừng có phàn nàn video này hỉ. Chắc là không có rồi. Sâu quá. Đâu lắm hả? Sâu quá rồi. Chắc là không có rồi. Và không gian của vịnh Triều Dương nó đại loại như thế này. Phía bên trong thì sẽ là những hàng phi lao như thế kia. Sau đó thì phía bên này là bãi biển. Và bên kia xa xa mà các bạn thấy đó chính là cái cầu cảng mà chúng ta sẽ đi vào khi mà tàu đến đối với đảo Phú Quý. Và bên này là bãi biển, là người ta có thể tắm biển được ở khu vực này. Một số cái thành viên tắm biển ở đây. Bên kia có những cái bờ kè mà chúng ta thấy ở trong kia cũng khá là đẹp, đúng không? Ok. Đào còng. Giờ bây giờ chúng ta xem một hoạt động của một cậu bé trên bãi biển, là chúng ta sẽ đào còng và coi thử nó sẽ như thế nào nhé. Có không? Dạ, em cũng nghĩ vậy. Mấy hàng này cũng có, hàng mới mới có. Mà dựa vào đâu để phân biệt đâu là hang cũ và đâu là hang mới? Cái hang nó mới à, nó có dầm đào ra mới đào. Đất mới, cái đất ở dưới nó mới đào lên. Vậy hả? Rồi kia là những du khách đặc biệt đến với bãi biển này để chụp hình. Yeah. Đây là hang mới. Đây, hang còng là như thế này nhé. Đây là chúng ta sẽ có một con còng ở nè. Thấy chưa? Rồi sau đó thì sao hả? Thả nó hả? Lại bắt đầu đào. Ok, bye bye you. Còn ở đây. Yeah. Ok, xin chào các bạn. Và bây giờ chúng ta sẽ nói về đảo Phú Quý một xíu nhé. Chúng ta thường nói đến đảo Phú Quý với đó chính là một cái đảo hơi biệt lập một xíu, đúng không? Nhưng thực ra nó là một quần đảo bao gồm rất là nhiều đảo khác nhau. Và tại địa điểm mình đang đến tức là vịnh Triều Dương, một trong những địa điểm của đảo Phú Quý. Và khi mà chúng ta nói đến đảo Phú Quý thì mọi người hay nhắc đến vịnh Triều Dương hoặc là bãi nhỏ là nơi có thể tắm biển được. Và không gian ở phía sau mình là có thể thấy rằng là mọi người có thể tắm biển như thế. Và đây là một trong những cái vịnh được bao bọc bởi phía bên kia xa xa kia chính là hòn tranh. Thì ở đó người ta gọi là hòn tranh bởi vì đây là hòn tranh. Thì ở đó chúng ta sẽ thấy rằng là ngày xưa người ta đề cập rằng là đấy chính là cái nơi mà cỏ tranh mọc rất là nhiều. Và cái thứ hai nữa là bây giờ người ta trồng hoa màu, nhưng bây giờ đây thì dường như cái điều đó không còn, và người ta cũng muốn phục dựng lại cái rừng ở đó. Thì chủ yếu là phục vụ cho việc là quan sát tàu thuyền đi lại như thế nào, kia là cái hòn tranh mà chúng ta nói. Và đối với đảo Phú Quý thì chúng ta sẽ đề cập đến nếu như các bạn đã từng xem những bộ phim mà liên quan đến những địa danh nổi tiếng thì chúng ta thấy là như giờ tôi thấy Hoa Vàng Trên Cỏ Xanh thì đã làm cho xứ sở của Phú Yên nổi tiếng như thế nào. Thì đối với đảo Phú Quý thì nó chính là đảo quỷ trong cái bộ phim Anh Thầy Đầu Hoa. Thì đấy chính là một trong những cái điểm nhấn của cái hòn đảo này. Và cái thứ hai nữa là bởi vì đã lựa chọn, đạo diễn Đức Thịnh đã lựa chọn nhiều các hòn đảo để mà có thể đưa ra được những cảnh quay tuyệt vời. Thì ở đây cũng là một trong những sự lựa chọn của đạo diễn Đức Thịnh, bởi vì cái cảnh quan thiên nhiên của nó vô cùng tuyệt vời, giống như lúc nãy đã đề cập, đó chính là biển Triều Dương, và cái thứ hai là bãi nhỏ. Và ngoài ra thì chúng ta còn có rất là nhiều địa điểm tham quan khác mà chúng ta kể đến, đó là di tích lịch sử.
Vậy thì chúng ta quay trở lại với phần lịch sử ở khu vực này như thế nào. Về phần lịch sử ngày trước thì đây chính là một trong những cái mà người ta đề cập đến với người Chăm xưa đã từng tồn tại trên mảnh đất này, và đặc biệt là gắn liền với cô công chúa Bàn Tranh, và bây giờ vẫn còn lại, đó chính là đền thờ của cô công chúa Bàn Tranh này. Rồi đến thời kỳ mà Trịnh Nguyễn phân tranh thì người ta lại đề cập đến là một số ngư dân người ta cảm thấy hơi bị vất vả trong cái thời kỳ này của quá trình mà khó khăn trong cái việc bị chèn áp của chế độ phong kiến lúc bấy giờ, cho nên người ta cũng đã có những lần di dân đến đảo. Ngoài ra thì người ta còn đề cập đến những cái đoàn di dân của những người Trung Hoa đến khu vực này, và sau đó thì những người Trung Hoa này đã bắt đầu là di chuyển vào bên trong đất liền để cho cái công việc buôn bán cũng như là công việc làm ăn của mình thuận lợi hơn, bởi vì người ta thấy được cái sự sầm uất ở bên trong. Còn bên ngoài thì thực sự là chúng ta sẽ không thấy được cái điều này. Và như vậy thì chúng ta rõ ràng là thấy cái sự đa dạng của những cái cư dân trên đảo này, từ người Kinh, người Hoa cho đến những dân tộc khác. Tuy nhiên giờ đây thì chúng ta vẫn thấy là người Kinh là chủ yếu trên cái đảo này, và ở đây thì chúng ta chia ra làm 3 xã. Trong đó cái xã đầu tiên mà các bạn thường gặp, chúng ta đi vào từ cái cầu cảng vào, chúng ta thấy đó là xã Tam Thanh. Rồi chúng ta đến trung tâm đó là Ngũ Phùng và một cái xã khác. Chúng ta sẽ thấy rằng là chỉ có 3 cái xã chính thôi. Hiện tại thì chúng ta đã và đang ở trên cái phần của Triều Dương, và đặc biệt ở trong cái khu vực này thì nó có một cái nữa, đó là bạn biết rằng là với Triều Dương thì sẽ có cái đình làng Triều Dương. Đây là một trong những di tích lịch sử rất đặc biệt với nhiều cái quý giá, và đặc biệt là Triều Nguyễn cũng đã sắc phong cho những cái công trình, trong đó có đền đình miếu mạo và có những di tích quốc gia mà chúng ta cũng được công nhận sau này liên quan đến cô công chúa Bàn Tranh, mà liên quan đến người Chăm mà chúng ta đã đề cập. Như vậy rồi rõ ràng đây là một địa điểm rất là có giá trị về mặt thiên nhiên và cũng có giá trị về mặt di tích lịch sử, đúng rồi. Và ngày mai chúng ta sẽ cùng nhau đi tham quan những cái địa điểm khác xem nó như thế nào nhé.